Okay, good. Trong cái này sao là bỏ sang nhé ôi chăm gì cái này chọn phương ấy là chập
mồm nữa cho này là coi ngay trên đá nó đông đá lại vậy mà nó biển ba này tám lấy tiền có tờ bằng vàng à? Mà cái tờ bằng vàng này mấy cái lúc khâu khâu tôi à ai xảy xảy apa cak nama man em bà cak masa ini mau em mau YouTube apa
này